cho đi trước nhận lại sau. Đừng suy nghĩ mình phải bán hàng cái gì, mình hãy tập trao cho khách hàng những giá trị mà khách hàng không ngờ đến, tự động khách hàng muốn mua. Khách đến chỗ mình chơi một hồi thôi, anh xem sản phẩm như thế đủ rồi, mua hay không mua tùy anh, nhưng em có món này rất hay tặng anh. Đôi khi một quyển sách, đôi khi một tờ báo, đôi khi chỉ một ly cà phê tâm sự. Anh uống nước đi, mua bán tính sau. Sáng giờ nói chuyện với anh mua bán 15 phút đủ lắm rồi. Làm ly nước với em, tặng anh quyển sách này hay này, quyển này về đưa cho con anh nó học, tốt lắm. Quyển nhân quả. Đôi khi họ thích cái đó mà họ mua cái máy của mình, chẳng liên quan gì đến thuyết phục mua máy. Bây giờ mình đi một cái giai đoạn trung gian là đắc nhân tâm, thu phục lòng người. Thu phục lòng người trong đạo học nó gọi là tứ nhiếp pháp. Nó có 4 cách để thu phục. Đã là tuyển dụng quanh năm, tức là phải đi thu phục lòng người quanh năm. Vậy các bạn đến một cái hội nghị nào đó, đến một lớp học nào đó chơi, các bạn kết nối được với một vài người cảm thấy phù hợp là mình phải tập thu phục rồi. Mình thu phục nhưng mình đâu có lôi họ về đâu. Lúc nào mà thấy nó phù hợp thì mới lôi về. Còn thu phục chỉ để kết thân được không? Có vấn đề gì đâu. Phải làm bạn thôi, chứ đâu nhất thiết phải làm bỏ vốn để làm ăn chung, đâu nhất thiết đó. Nên thu phục là đi đâu các bạn làm cũng được nha. Thu phục thì nó có 4 cách. Ông Dale Carnegie thì ông viết nhiều hơn cả quyển Dày Hự để ông bán sách. Còn Đức Phật dạy có 4 cách thôi nha. Bố thí, ái ngữ, lợi hành, động sự. Lưu ý là 2 cái màu đỏ và 2 cái màu xanh. Cái màu xanh là nó bền vững và nó khó. Cái màu đỏ là nó dễ, nhưng nó dễ bị phản tác dụng. Cái màu đỏ làm rất nhanh, rất hiệu quả, nhưng làm quá đà nó phản tác dụng. Nó là cái con dao 2 lưỡi. Bố thí là cái tâm cho đi, mà bố thí cụ thể là cho đi vật chất rồi. Tiền bạc, cà phê này đó, đi uống nước, ăn phở, ăn phết này là bố thí hết. Thì Đức Phật mới định nghĩa, kinh điển Đại Thừa mới định nghĩa là 3 cái loại bố thí. Bố thí gì? Tiền bạc vật chất. Bố thí gì? Bố thí lời nói, pháp. Và bố thí sự yên tâm, vô úy thí. Thì cái đó nó không ứng trong cái chữ bố thí của tứ nhiếp pháp. Tứ nhiếp pháp là bố thí rất cụ thể là vật chất. Chứ còn đợi đến bố thí pháp là họ thân mình chưa? Họ thân mình rồi, mình cần gì mình thu phục nữa. Mình ngồi đây tao giảng đạo cho mày nghe thì nó thân quá rồi nha. Nên ở đây chúng ta phải hiểu cái chữ bố thí trong tứ nhiếp pháp là thuần về vật chất thôi, không có phải là vô úy thí hay là pháp thí ở đây. Nên các bạn đọc cẩn thận nhé. Kinh điển Đại Thừa nó sẽ ghi bố thí trong tứ nhiếp pháp là cả 3 mảng, nó nhầm. Tứ nhiếp pháp là tôi đang cần 4 cách để đi thu phục người khác. Nhiếp là thu về, pháp là cách thức để mình thu họ về gần với mình. Tức là mình với họ còn đang lạ hoắc, làm sao mà đi giảng đạo cho họ được đó. Nên thường mà giúp về vật chất thôi. Đã là lạ hoắc thì tặng họ một món quà, động viên họ một lời nói, lắng nghe họ một câu chuyện, dễ không? Cái này dễ hơn. Còn giảng pháp cho họ chưa làm được đâu. Cái tứ nhiếp pháp này nó sinh ra từ đâu? Nó sinh ra là các đệ tử của Ngài khi đi giảng khắp nơi thì có những người về nói lại là con đi giảng chẳng ai nghe cả, vì họ có quen đâu mà nghe. Thì Đức Phật mới nói chỉ cho 4 cách để làm cho kết thân với người lạ. Sau khi kết thân rồi mới giảng pháp cho nghe. Thì 4 cách. Cách đầu tiên là hãy kiếm một cái gì đó cho đi. Cách thứ hai là lắng nghe động viên họ, lời nói dễ thương. Cách thứ ba là kiếm một việc gì giúp họ, một việc rất cụ thể mà họ đang mắc kẹt, mình nhảy vô mình giúp họ. Và cách thứ tư, việc của họ là việc của mình. 4 cách thôi thì chắc chắn là kết thân được. Tôi lấy ví dụ. Chứ bố thí nhá. Ngồi các bạn dắt chiếc xe gắn máy ra khỏi bãi giữ xe thời còn sinh viên năm nhất năm 2. Cô bạn học ở lớp bên cạnh
cũng dắt chiếc xe gắn máy ra. Nhìn xuống thấy chiếc xe gắn máy bị bể bánh sau. Các bạn làm gì? Dắt hộ đúng không? Dắt hộ ra cách đó mấy trăm mét cái tiệm sửa xe. Vậy là mình dắt hộ là lợi hành đúng không? Làm một việc có lợi ích cho họ. Gì nữa? Dắt là mấy trăm mét ra rừng đó. Xong rồi ngồi chờ khoảng 15 phút người ta mới vá xong. Trong lúc ngồi chờ thì chạy đi mua cho một ly trà sữa trân châu, 17 loại thuốc độc cho nó uống chơi. Toàn cao su, toàn thuốc độc trong đấy mà. Mình trả tiền hay là cô ta trả tiền? Mình trả tiền bố thí. Trong lúc vừa ngồi canh vá xe vừa nhai cao su, thế có phải lắng nghe không? Có phải động viên không? Nhà em ở đâu? Em học hành như thế nào? Làm luận văn thế nào rồi? Có cần gì anh giúp không? Ái ngữ xuất hiện, khen động viên lắng nghe, khoái không? Sau nửa tiếng chiếc xe sửa xong, trời sâm sẩm tối, hỏi nhà tuốt nhà bè. Trời ơi, về nhà bè xa lắm, giờ này nguy hiểm. Thôi để anh đưa về. Thế là hai xe chạy song song đưa về lợi hành lần nữa không? Xe chạy chậm chậm dọc đường lại ái ngữ gì nữa. Mà lát nữa từ nãy mà vá xe xong ai trả tiền? Mình trả tiền. Này, thấy bố thí 2 lần chưa? Yeah. Đến nhà bè khoảng 6 giờ rưỡi, cô áy náy quá. Cô ta áy náy. Cô ta bảo thôi, ghé sắp đến nhà em rồi, đầu ngõ nhà em có quán phở rất ngon, vào ăn tô bún tô phở rồi về. Thế là lại vào quán ngồi ăn. Ngồi ăn thì lại ái ngữ xuất hiện, lại hỏi thăm về gia đình, nhỏ lại động viên bố mẹ em thế nào, các cụ thế nào, có khỏe không, đúng không? Xong rồi lát nữa cô ta sẽ dành tiền, quyền trả tiền. Các bạn quyết tâm không cho trả, bố thí lần thứ 3. Nhớ. Vậy là lợi hành, ái ngữ, bố thí nó chạy qua chạy lại, chưa có đồng sự nhá. Chưa có đồng sự. Các bạn chỉ cần xì bánh xe 3 lần là tình yêu trở lại. Thế thôi. Chưa có hề đồng sự nha. Đồng sự thì mạnh vô cùng. Đồng sự là gì này? Cô ta phát hiện ra cô ta học dốt toán cao cấp. Học đại học là rất khó qua cái môn toán cao cấp. Môn đó nhiều học sinh, sinh viên rớt khủng lắm. Mà các bạn lại giỏi toán cao cấp. Nói 1 tuần anh qua chỗ em, kèm em 2 buổi về toán cao cấp, đảm bảo thi qua môn. Tức là việc của họ học dốt là việc của mình. Hình dung chưa? Nó thành đồng sự chưa? Đồng sự này, cùng học cũng là việc chung này. Kèm cô ta suốt năm nhất với năm 2. Thế là cô ta qua được môn, thoát được là đại học căn bản. Học hết năm 2 nó đâu còn học toán cao cấp nữa. Mà 8 chỉ là nặng lắm. Như vậy là hết năm 2 cô ta yêu mình chưa? Chỉ cần mỗi chiêu đồng sự, chưa cần bố thí anh nghĩ lợi hành. Cô ta rốt toán cao cấp, kèm cho cô ta học qua môn thôi. Tình cảm nó khởi sinh liền. Nên bạn nào mà áp dụng 4 chiêu này một lúc thì 99,9% là cưa đổ. Không khó đâu. Nên các bạn ấy thu phục nhân tâm đấy. Đức Phật dạy thu phục nhân tâm đấy. Tán gái có phải là thu phục nhân tâm không? Rồi. Cách này trông rất đơn giản mà hiệu quả lắm. Rồi, hỏi các bạn tiếp này. Luận văn mà các bạn đi làm, đi học ở nước ngoài mà luận văn tiến sĩ, hay phải đi Nga hay đi Đông Âu ngày xưa, hoặc là cái luận văn mà các bạn phải đi Nhật hoặc đi Malaysia mà các bạn phải lấy. Tôi có mấy thằng bạn, nó có cô người yêu học đại học chung với nó, yêu nhau 4 năm. Nhưng đến khi ra trường, nó tiếp tục nó lên thạc sĩ. Và khi nó đi lấy cái bằng thạc sĩ ở Malaysia 6 tháng ôn luyện ở bên đó thì nó lấy vợ mới. Cái cô ở bên Việt Nam yêu chuẩn bị cưới bỏ. 6 tháng ở bên kia tiếp xúc với một cô mới. Cô đó cũng là người Việt, cũng đang làm luận văn giống y như nó. Vậy có cùng học cùng làm việc chung không? Trong 6 tháng liên tục có khoác vai đi về mỗi ngày phải học, phải làm lè lưỡi không để lấy bằng luận văn không? Đồng sự. Đồng sự này nó mạnh khủng khiếp các bạn. Trong quá trình 6 tháng ở xứ, ở nước nó không nói ngôn ngữ tiếng Việt,
Vậy chỉ còn có vài người Việt nói với nhau, nó có dễ tiếp xúc để mà ái ngữ xuất hiện không? Mà có hay động viên thôi, ráng đi vài tháng nữa là về rồi, có không? Có. Rồi mỗi lần khó khăn gì xảy ra có phải giúp nhau không? Những cái việc vặt vặt á, lợi hành. Rồi người Việt mình, các bạn biết rồi, cái tâm lý là đi ăn đi uống thường không có chia. Anh nào có là thôi bao luôn cả nhóm. Bố thí nó cũng dễ nữa. Nó cứ thế nó vận hành. Thì 6 tháng sau là gửi thư về là chia tay cô kia mà lấy cô này. Hai cô cậu là đều thạc sĩ hết. Bố thí vận hành trước, cho đi trước nhận lại sau. Đừng suy nghĩ mình phải bán hàng cái gì. Mình hãy tập trao cho khách hàng những giá trị mà khách hàng không ngờ đến, tự động khách hàng muốn mua. Thì cái trao mà cơ bản nhất là trao đi vật chất. Khách đến chỗ mình chơi một hồi thôi, anh xem sản phẩm như thế đủ rồi. Mua hay không mua tùy anh, nhưng em có món này rất hay tặng anh. Đôi khi một quyển sách, đôi khi một tờ báo, đôi khi chỉ một ly cà phê tâm sự. Anh uống nước đi, mua bán tính sau. Sáng giờ nói chuyện với anh mua bán 15 phút đủ lắm rồi. Làm ly nước với em. Rồi tặng anh quyển sách này hay này, quyển này về đưa cho con anh nó học, tốt lắm. Quyển nhân quả, thế thôi. Đôi khi họ thích cái đó mà họ mua cái máy của mình, chẳng liên quan gì đến thuyết phục mua máy cả. Các bạn, dân cao thủ bán hàng là không bao giờ chào hàng trực tiếp, toàn nói cái món khác rồi họ mua sang món này. Cái đồng sự là nó dắt khách tới suốt năm này sang năm khác là đồng sự. Các bạn đến một nơi nào đó bán cho một người nào đó một món đồ, nhưng hãy biến họ trở thành người thân của mình, hiểu và thương. Họ trở thành người thân của mình, họ mua mình từ năm này sang năm khác, không bao giờ đi mua của đối thủ dù rẻ hơn. Họ không mua. Họ sẽ nói thằng kia nó bán rẻ hơn, mày nghĩ sao? Thì mình bảo anh cứ mua đi, em có quà em tặng anh, chứ giảm giá thì em không giảm được, vì nó chính sách chung chẳng hạn. Thì họ vẫn hoan hỉ họ mua. Và họ mua cho cả gia đình họ hàng, rồi từ gia đình họ hàng nó dắt năm này sang năm khác. Một khách hàng nó mua 5 năm, 10 năm là bình thường. Lúc đó phải biến thành đồng sự và biến thành hiểu và thương. Họ với mình lúc này nhé, trở thành hai người cùng sự việc và hiểu và thương. Cái vườn điều của họ, cái ruộng lúa của họ là việc của mình, sự việc của mình. Mình thấy cái vườn điều của họ không tốt, mình phải về mình suy nghĩ trăn trở tại sao nó không tốt nhỉ. Chứ mình không thể là có bán cho họ được mấy trăm, vài trăm triệu trong một năm rồi mình rút, mình nghĩ mình ngon, không phải vậy. Họ là mình là họ. Tinh thần đệ nhị thân các bạn đưa vào. Thì tôi đảm bảo khách hàng mà được phục vụ kiểu như thế, nó nhớ mình đến chết. Vì nó không coi mình là người bán nữa, nó coi mình là người bạn cùng chăm sóc cái vườn của họ. Cũng thế thôi, giống y như nhau. Các bạn hiểu một tí, thế nó giống y như nhau. Có một bạn áp dụng rất hiệu quả là nhân viên thu phục sếp 7 ngày sau. Bạn đã đi học lớp chánh kiến 2 ngày, bạn thích lớp đó quá, bạn quyết định là muốn đưa sếp đến để sếp thay đổi về quan điểm. Thì từ đó ekip nó mới êm được. Đặc biệt là cái triết lý, thì lớp chánh kiến nó mới nói, lớp này đâu nói triết lý bao nhiêu đâu. Thì bạn nó rủ sếp liên tục trong vòng 2 tuần không rủ được, còn bị sếp đuổi ra khỏi phòng. Thì bạn nó lên gặp tôi bảo thầy em thuyết phục sếp em không được. Tôi bảo em về bố thí, tức là kiếm một món đồ cho sếp. Xem sếp buổi sáng sớm 7 rưỡi sếp vô, sếp uống nước gì, quan sát chưa, hiểu chưa mà thương. Tìm xem đúng món đồ sếp thích, mua. Chắc chắn sếp của tụi em mà đi làm sớm như thế là cà phê thì chả có gì thoát được đâu. Kiếm xem sếp thích cà phê gì, Highland hay là Starbucks hay là cà phê take away. Mua đúng, mang vô trong phòng đặt. Đừng giải thích, vì trình độ em không đủ giải thích đâu. Hãy làm đi, đừng có nói. Mua ly cà phê, đẩy cửa cộc cộc, đặt lên trên bàn, đi ra không nói. Làm 7 ngày liên tục. Đến ngày thứ 7 sếp gọi lại, này, muốn nhờ vả gì nói đi. Thế là cô bé đó quay lại, em nhờ giống như lần trước, em muốn sếp đến lớp này học. Thế là ngày hôm sau sếp cặp đi học. Cho đúng 7 ly cà phê thôi. Lúc này đặt lên, em muốn sếp đi học. Tâm thiện không? Có lừa đảo gì ai đâu. Tự động thuyết phục được họ. Thu phục xong chưa? Nhân viên thu phục xong sếp có 7 ly cà phê rồi. Nó không quá phức tạp như các bạn nghĩ đâu. Chúng ta nhìn nó đơn giản, chính đơn giản mới là tinh hoa của phức tạp đấy.
gì nữa. Còn chúng ta nhìn cái gì cũng phức tạp là coi chừng chúng ta làm việc không được. Chúng ta đi đến tận cùng của sự phức tạp lại là sự đơn giản nha. Nên bây giờ các bạn phải áp dụng, ngay bây giờ áp dụng luôn đi.